chào các bạn đã đến với kênh tạp chí xe của mình. Mình tên là Trung. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn về đến một dòng xe du lịch đang khá hot hiện nay, đó là chiếc Bgen NG. Chiếc này thì được nhập khẩu nguyên chiếc bên Thái Lan, động cơ mạnh mẽ 1.2 với bề ngoài thiết kế vô cùng phong cách cá tính. Xin mời các bạn tham quan một vòng chiếc xe. Hiện nay thì Suzuki ở Việt Nam có hai phiên bản, đó là bản GL và GLX. Lượng nó là 449 triệu và 549 triệu. Theo như các bạn, một chiếc xe được nhập khẩu nguyên chiếc từ Thái Lan về, động cơ của Nhật, phong cách mạnh mẽ, cá tính, hiện đại, bán kính quay vòng xe nhỏ gọn 4,8 m. Thì chúng ta có đánh giá nó như thế nào? Các bạn có thể liên hệ với mình bằng số điện thoại bên dưới nếu như có nhu cầu hoặc là giải đáp mọi thắc mắc về xe. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này của mình. Trước khi các bạn kết thúc, nhớ like và share giúp mình nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.